Xin chào, chào mừng quay trở lại với Nagarjuna. Tôi đã phạm một sai lầm vào cuối lớp học trước. Tôi đã nói rằng chúng ta đã hoàn thành chương này rồi, nhưng chúng ta chưa hoàn thành, chúng ta vẫn còn ở trong chương này. Tôi nghĩ đó là chương 16. Chương đang nói về việc bị xiềng xích trong vòng luân hồi Samsara và sau đó đạt được Niết Bàn. Điều đó đang giải phóng xiềng xích này và thoát ra khỏi vòng luân hồi. Nửa thứ hai của chương này không mất quá lâu để dạy. Vì vậy, tôi đã nghĩ các bạn có thể muốn thấy một thứ gì đó. Các bạn có thể đánh giá cao việc cố gắng dịch những văn bản này, cố gắng để tìm những văn bản này. Vì vậy, các bạn kiểu như ở phía cuối của chuỗi thức ăn, các bạn đang nói về các chuỗi. Các bạn đang có tất cả thông tin này, tất cả những bài giảng này, bởi vì những người khác, những người đã làm việc rất vất vả để tìm thấy những cuốn sách, mục lục của những cuốn sách, scan những cuốn sách, nhập liệu những cuốn sách, lưu giữ những cuốn sách. Và tôi đang nói về ALL, tất cả công việc khó khăn họ làm. Vì vậy, phần của tôi là phần dễ dàng, tôi chỉ giải thích một điều gì đó. Tôi có được cuốn sách bởi vì những người khác đã làm việc rất chăm chỉ trong hơn 30 năm để tìm những cuốn sách này và mang cho tôi những cuốn sách. Họ giống như những anh chàng này đi ra ngoài thế giới tìm những cuốn sách và họ mang chúng trở về nhà. Tôi có thể ngồi và đọc chúng và chia sẻ chúng với các bạn. Vì vậy, tôi đã muốn ghi nhận sự nỗ lực to lớn đó của John Brady và toàn thể đội nhóm AOL của anh ấy, cũng như tất cả các câu lạc bộ vàng, câu lạc bộ Dioros trên khắp thế giới. Tất cả các bạn, những người đang làm việc rất chăm chỉ để quyên góp tiền. Thỉnh thoảng tôi nghĩ, nếu tôi là các bạn, tôi sẽ nghĩ, họ làm gì với số tiền này nhỉ? Tiền được chi tiêu vào việc gì? Và tôi nghĩ các bạn sẽ đánh giá cao khi thấy cách các khoản đóng góp của các bạn tạo nên lớp học này. Vì vậy, trước hết, những khoản đóng góp cách đây 20, 22 năm trước, chúng đã góp vào, chúng tôi đã đang cố gắng để tìm thấy những cuốn sách của Ngài Chonei Lama. Và chúng đã là, các bạn biết đấy, trong những ngày đó, đã rất khó để có được một bản sao của bất kỳ cuốn sách nào của Ngài Chonei Lama. Thầy của tôi đã cho tôi xem một cuốn sách của Ngài Chonei Lama và tôi đã giống như tuyệt quá. Con đã nghiên cứu, Ngài ấy có 250 cuốn sách như thế này. Thôi nào Rinpoche, hãy đưa chúng cho con. Ông giống như không, con không thể có được chúng. Và tôi giống như, chúng ta không thể có được chúng. Ý thầy là gì? Ông nói, chúng tôi đã phạm một sai lầm. Và tôi giống như, chúng tôi là ai? Ông nói, tu viện của thầy Seramay, chúng tôi đã phạm một sai lầm. Tôi giống như, chà, sai lầm gì ạ? Ông nói, chúng tôi không muốn các tu viện khác có được những cuốn sách của Ngài Chonei Lama, bởi vì sau đó chúng tôi có thể giành chiến thắng tất cả các cuộc tranh luận với các tu viện khác. Vì vậy, chúng tôi đã giữ tất cả những cuốn sách của Ngài Chonei Lama rất cẩn thận. Tôi giống như, chà, điều gì đã xảy ra? Ông nói, thì chúng tôi đã giữ chúng trong thư viện. Tôi giống như, điều gì đã xảy ra đối với thư viện? Ông nói, trong suốt cuộc cách mạng văn hóa, thư viện đã bị đánh bom và tất cả đều bị cháy. Mọi bản sao đã bị cháy. Chúng tôi đã thực hiện một điều cấm kỵ. Chúng tôi đã cất tất cả các bản sao ở một nơi không ai khác. Có lẽ đó là nghiệp đúng không? Không ai khác có thể có được chúng. Sau đó tất cả chúng đều bị đốt cháy. Sau đó chúng tôi đã chạy đi. Đó là lý do tại sao tôi đang dạy các bạn ngay bây giờ. Tôi giống như, vì vậy chúng tôi đã bắt đầu tìm kiếm bản sao của những cuốn sách của Ngài Chonei Lama, bất kỳ bản sao nào của những cuốn sách của Ngài Chonei Lama. Và cuối cùng, Jason Dunbar, người đã là một nhân viên AOL tuyệt vời, nhân viên từ thuở ban đầu của AOL. Anh ấy đã đi đến Tây Tạng, anh ấy đã đi đến tu viện Chonei và anh ấy đã cầu xin những bản scan của những cuốn sách của Ngài Chonei Lama. Và anh ấy đã có chúng, và anh ấy đã có tất cả chúng. Và tôi muốn cho các bạn xem một bản ở đây. Và các bạn biết đấy, trong những ngày đó, những cái máy photo ở phía đông Tây Tạng, quận Chonei, chúng thật sự đã không đủ tốt. Nhưng các bạn có thể thấy nó là một bản chạm khắc khá tuyệt. Và đó là cái mà trông giống như thế này. Tờ giấy cuối cùng, những chữ nghiêng ở phía bên trái, họ nói Satik, có nghĩa là Chikka có nghĩa là sự luận giải và Sawasera là văn bản gốc của trí tuệ. Vì vậy, các bạn tìm thấy tên của cuốn sách ở cuối và rồi số trang ở đây, cái mà là Japdun. Xin lỗi. Vâng, Japdun có nghĩa là 67.
Và sau đó sẽ có một con số của tập mà có lẽ là Nga. Và điều đó có nghĩa là các tác phẩm thu thập được của ngài ấy có nhiều tập. Vì vậy, nếu trang giấy bị tách ra khỏi cuốn sách, điều này thường hay xảy ra bởi vì chúng không được đóng lại với nhau, thì các bạn có thể tìm được cuốn sách và gắn nó trở lại, bởi vì các vị thầy luôn đưa những trang sách cho các học trò của họ và nói hãy học thuộc chúng rồi trả lại cho thầy vào ngày mai. Và họ không bao giờ làm vậy. Và do đó, đây là bản sao từ tu viện Chonei. Và nó đã là bản sao duy nhất mà chúng tôi có thể tìm thấy. Và vì vậy, bất cứ lúc nào chúng tôi có một câu hỏi, chúng tôi đã không có bất kỳ nơi nào để kiểm tra. Chúng tôi đã không có bất cứ cái gì để đối chiếu với nó. Đã không có bản chạm khắc nào khác có sẵn cho chúng tôi. Và nó thường xảy ra là các bạn có một câu hỏi về một bản chạm khắc. Bản chạm khắc này có đúng hay không? Vì vậy cuối cùng chúng tôi đã đi đến Nga. Chúng tôi đã tìm thấy, tôi không biết nữa, 141.000 bản viết tay tiếng Tây Tạng trong bộ sưu tập của nhà vua. Sa Hoàng của Nga đã có một bộ sưu tập mà ông ấy đã sưu tầm. Ông ấy là một nhà sưu tầm sách. Người Nga là những nhà sưu tầm sách cố hữu. Họ yêu những cuốn sách. Và ông ấy đã sưu tầm 141.000 bản viết tay. Và chúng tôi đã tìm thấy một bản sao thứ hai. Vì vậy ở đây là một. Các bạn có thể xem hình ảnh tiếp theo. Đây là một bản sao của tác phẩm của ngài Chonei Lama. Bản chạm khắc đẹp hơn nhiều, như các bạn có thể thấy, và rõ ràng hơn. Đã tốn 12 năm để lập danh mục những cuốn sách đó. Đã tốn 12 năm, không phải để sao chép chúng, không phải để scan chúng. Đã tốn 12 năm chỉ để viết những cái tên xuống. Và chúng tôi đã thuê 3 người làm việc toàn thời gian. Và rồi một lần chúng tôi đã nhìn thấy trong hợp đồng, chúng tôi đã có một điều khoản gì đó trong hợp đồng mà nói rằng chúng tôi có thể tạo những bản sao của những cuốn sách của tu viện chúng tôi. Và chúng tôi đã có được sự cho phép để làm việc sao chép. Hãy cho tôi xem bản sao đó một lần nữa đi. Bây giờ, nếu anh chàng đó đang đè tờ giấy xuống trong khi ống lăn mực in đang đi qua bản khắc gỗ, ngẩng lên nhìn cái gì đó, có lẽ không phải là một cô gái, nhưng là một cái gì đó. Và sau đó, anh ấy sẽ tạo ra những vết sọc lớn này xuống trang giấy. Các bạn nhìn ở phía bên phải, có một chỗ trống phải không? Và rồi các bạn biết đấy, Gisela phải cố gắng để đoán xem cái gì đó ở chỗ đó, trên bản khắc gỗ. Và đôi khi nó thực sự khó. Vì vậy, rất quan trọng để có nhiều bản khắc gỗ, rất quan trọng để đi vòng quanh thế giới và cố gắng tìm được một bản sao khác. Và nó tốn tiền để bay từ phía đông Tây Tạng đến Nga. Tốn tiền để nói với người Nga cho phép các bạn làm việc trên những cuốn sách của họ trong 12 năm. Và đó là những gì mà các bạn đang gây quỹ cho. Nó tốn rất nhiều tiền. Nó đã tốn, tôi phải nói là 5 đến 10 triệu đô la cho đến nay. Và chúng tôi đã hoàn thành khoảng 5%. Vì vậy, các bạn biết đấy, nếu chúng ta muốn có những lớp học này, và nếu chúng ta muốn được giải thoát khỏi xiềng xích mà ràng buộc chúng ta với vòng luân hồi, bất cứ ai mà bị ràng buộc với vòng luân hồi, chúng ta cần những cuốn sách này. Và rồi chúng ta cần tiền. Nó tốn tiền để bay lòng vòng và đi vào những thư viện cổ và dành nhiều tháng, nhiều năm, 12 năm. Nó tốn tiền. Những người sống ở St. Petersburg là thành phố châu Âu đắt đỏ nhất, bởi vì các bạn không thể trồng bất cứ thứ gì ở đó. Khi tôi tới đó, họ đã nói đừng tiêu nhiều tiền cho bữa ăn tối, và vì vậy tôi đã nói được thôi. Và vì vậy tôi đã đi ăn tối, tôi đã nói tất cả những gì tôi muốn là một món salad, và họ đã làm cho tôi một món salad. Và ngày hôm sau tôi đã nói, được rồi, tôi đã không tiêu nhiều tiền cho bữa tối. Anh đã mua gì vậy? Tôi đã mua một món salad. Ôi trời ơi, đó là món đắt nhất đấy. Anh biết đấy, nó khoảng 50 đô la. Tôi kiểu như, sao lại vậy? Họ nói, anh đang ở Nga, nó quá lạnh, anh không thể trồng rau ở đây. Hiển nhiên rồi. Anh đã nên ăn vài món thịt cừu hoặc thịt gì đó. Vì vậy nó rất tốn tiền để ở đó. Nó tốn tiền để, rất nhiều tiền để ở lại đó trong 12 năm. Và cùng với tất cả các loại vấn đề, một nhân viên của chúng tôi đã bị bắt cóc bởi mafia ở Nga. Họ đã nói chuộc 50.000 đô la hoặc bọn ta sẽ giết hắn. Và các bạn biết đấy, nó rất đắt. Dù sao thì một điều nữa tôi muốn cho các bạn xem lý do tại sao John Brady lại rất tài giỏi và tại sao dự án của anh ấy đáng nhận được sự giúp đỡ thật nhiều của các bạn. Hãy xem trang trình bày tiếp theo. Bây giờ, đây là bản khắc gỗ từ tu viện Chonei. Có lẽ nó đã được in vào khoảng năm 1700. Ý tôi là đã được chạm khắc vào khoảng năm 1700. Và nếu các bạn biết tiếng Tây Tạng, hãy xem dòng thứ tư, được chữ tim. Bạn có muốn đọc nó một cách chậm rãi không?
từ chữ sen. Nhanh nào. Tiếp tục đi. Được rồi, tốt. Nó nói là... Và Gisela thì đang dịch. Gisela đang chuẩn bị cho lớp học này và Gisela khùng lên bởi vì nó không có nghĩa. Có một điều gì đó không đúng ở đây. Giống như Gisela, sau nhiều năm, các bạn cảm thấy một điều gì đó đang bị thiếu. Giống như có một điều gì đó đang bị thiếu ở đây. Và nhân tiện team này, bạn có thể đánh giá cao nó. Ngài ấy có các cặp đôi ở đây. Ngài ấy có các thành viên của các cặp đôi. Ngài ấy có Gil và Jeep. Nguyên nhân và kết quả. Sau đó Ngài ấy sẽ có Songwa and Songwapu, sự cảm nhận và người cảm nhận. Và rồi ở giữa đó, các bạn đã có cái được xác định mà không có định nghĩa. Các bạn đã có cái được xác định. Đó là một danh sách của các cặp đôi. Nhưng có một anh chàng đơn độc ở ngay giữa. Nó nên có từ nào đang bị thiếu nhỉ? Đây là cái được xác định. Chúng ta cần từ đó cho cái gì? Định nghĩa. Xe nhì đang bị thiếu ở đây. Vì vậy, Gisela đã dành 3 giờ đồng hồ. Ông ấy cố gắng. Và sau đó ông ấy nói, bản khắc gỗ vớ vẩn này, có một điều gì đó không đúng với bản khắc gỗ này. Anh chàng đó cũng đã đang tìm kiếm một điều gì đó và đã không chạm khắc phần định nghĩa vào trong bản khắc gỗ này, các bạn biết chứ? Vậy Gisela làm gì? Vâng, tôi đã phải đi tìm bản khắc gỗ khác. Nhưng nếu AOL không có tiền để bay tới St. Petersburg và ở lại đó trong 12 năm, tôi sẽ không có được bản khắc gỗ thứ hai, hiểu chứ? Đó là lý do tại sao chúng tôi cần câu lạc bộ vàng. Và đó là lý do tại sao các bạn phải hỗ trợ câu lạc bộ vàng, dù chỉ $5, thậm chí là $1 nếu có đủ số chuột. Chúng ta có thể nâng chiếc tàu Titanic lên. Đó là toàn bộ câu chuyện với các câu lạc bộ vàng. Chúng ta không phải là những người to lớn, giàu có. Đó là một nhóm những người bé nhỏ, đóng góp $1, $5, $10. Và rồi chúng ta nâng chiếc tàu Titanic lên. Vì vậy, tôi muốn chơi với các bạn. Gisela đã quyết định có một điều gì đó bị thiếu từ bản khắc gỗ. Gisela đã đi đến bản khắc gỗ thứ hai. Hãy đến xem nó. Nhân tiện tôi đã làm điều này lúc ở trong xe hơi sáng nay. Bây giờ thì Tim, hãy đọc dòng thứ 3. Vâng, ở đó có gì? Cái từ mà Gisela đã dự đoán nên có ở đó. Đó là định nghĩa. Senyi và sensi. Quay lại, làm cho nó to lên. Bây giờ, $100. Làm thế nào mà họ đã thay đổi được bản khắc gỗ đó vậy? Một ai đó đã sửa nó cách đây khoảng 200 năm. Một ai đó đã ngồi ở đó, như là Gisela trong 3 giờ đồng hồ, và đã nói một điều gì đó sai ở đây, và rồi họ đã sửa lại nó. Nhưng các bạn sửa một bản khắc gỗ như thế nào? Các bạn cạo những chữ cái, và các bạn đào thành một ô vuông. Sau đó các bạn lấy một mẩu gỗ và làm cho nó có cùng kích thước, và các bạn dán nó vào bản khắc gỗ, và sau đó các bạn chạm khắc lại nó. Nhưng không có chỗ trống để chạm khắc lại nó, bởi vì chúng ta đang thêm vào một từ. Vì vậy các bạn làm gì? Các bạn thu nhỏ mọi thứ. Nhìn xuống dòng thứ 3, nó thì rất tuyệt. Các bạn thu nhỏ mọi thứ. Anh ấy đang cố gắng. Anh chàng đó đang cố gắng để chạm khắc, các bạn biết đấy. Này, các bạn có thể chỉ cần thêm 2 từ vào thôi, đúng không? Là gì vậy? Thôi nào, các bạn có thể làm nó. Và các bạn có thể nhìn thấy anh chàng này đang ngồi ở đó chạm khắc. Tôi không biết nữa, nó sẽ mất khoảng 3 hay 4 giờ để chạm khắc nó. Và anh ấy đã chạm khắc mọi thứ nhỏ hơn. Vì vậy, nếu các bạn nhìn vào bức ảnh, các bạn có thể thấy điều đó. Nó thì rất tuyệt đối với tôi. Một anh chàng nào đó đã lấy bản khắc gỗ, cắt ra phần bị thiếu, và dán nó vào. Và đó là lý do tại sao nó nhỏ hơn. Hiểu chứ? Tuyệt không? Thật tuyệt phải không? Bây giờ, nếu câu lạc bộ vàng không gửi những anh chàng đến thư viện St. Petersburg, thì tôi không thể giải thích cuốn sách này với các bạn. Bởi vì có một điều gì đó sai với cuốn sách này, hiểu chứ? Và rồi nó sai mãi mãi, nếu chúng tôi không sửa nó. Hãy tin tôi đi, không ai khác quan tâm về nó. Được chứ? Vì vậy tôi nghĩ nó thật tuyệt. Được rồi, bây giờ hãy đi đến cuốn sách bất khả thi. Cuốn sách đã bất khả thi rồi. Nhưng nếu có những từ bị thiếu,
Nó có chút khó khăn hơn. Được rồi, chúng ta bắt đầu thôi. Đừng quên, chúng ta đang nói về việc bị xiềng xích. Chingwa có nghĩa là bị xiềng xích, đúng chứ? Bị xiềng xích. Nhân tiện, ai bị xiềng xích vào cái gì? Chúng ta bị xiềng xích vào cái gì? Tâm trí và cơ thể bị. Rất tiếc, rối tung lên. Được rồi, chúng ta bị xiềng xích vào một cơ thể và tâm trí rối tung. Chúng ta bị xiềng xích vào một cơ thể phàm tục. Và chúng ta bị xiềng xích vào một tâm trí rối tung. Được chứ? Đó là xiềng xích, hiểu chứ? Ai bị xiềng xích? Michael. Được rồi, Michael bị xiềng xích với một cơ thể và tâm trí rối tung. Được rồi, Michael có phải là dây xích không? Không, ý tôi là các bạn xích một ai đó vào một bức tường trong ngục tối, đúng không? Các bạn xích một tù nhân vào tường. Dây xích là một phần của bức tường hay dây xích là một phần của tù nhân? Cũng không, ý tôi là nó nằm giữa tù nhân và bức tường, đúng không? Hiểu không? Vì vậy, và nhân tiện trong vi diệu pháp, dây xích là một thực thể riêng biệt. Nó rất thú vị. Họ nói rằng có cơ thể và tâm trí của bạn, và sau đó có Pachi. Và dây xích là một loại thứ ba thần bí nào đó mà giữ Pachi bị xích vào cơ thể và tâm trí của anh ấy. Và ngài Nagarjuna thì giống như... Thôi nào, các bạn biết đấy. Một là dây xích là một phần của cơ thể và tâm trí, hoặc dây xích là một phần của người bị xích vào cơ thể và tâm trí đó. Nhưng dây xích sẽ ở đâu nữa? Người đó chết đi thì điều gì sẽ xảy ra? Dây xích chỉ nằm xung quanh và toàn bộ vũ trụ được lấp đầy bởi các dây xích. Các bạn biết chứ? Ai đang bị xiềng xích? Ai bị xiềng xích? Và sau đó tôi sẽ lướt qua tới dòng cuối cùng này. 100 đô la. Gom. 100 đô la. Đúng, anh ấy đúng. Nó không phải là thiền định. Không có thứ gì liên quan gì đến thiền định. Chúng ta đã học nó khoảng 100 lần, nhưng cách viết rất giống nhau và cách phát âm giống hệt nhau, bởi vì nó có một tiền tố. Với 50 đô la, tôi sẽ đưa cho các bạn một manh mối. Nó đã đến trước. Nó đã đến ở chương thứ 2, 25 đô la. Việc đi bộ, vâng, 25 đô la cho Kelsey, tuyệt. Tuyệt vời. Được rồi. Ồ, bạn đã gian lận. Được rồi. Không sao đâu, đừng nói với tôi. Đúng, việc đi bộ. Điều đó có liên quan gì với xiềng xích? 100 đô la. Đúng, đợi đã. Anh ấy đang cho tôi xem. Đúng vậy, xem này. Ở đâu là... Đúng rồi. Cái phần đó ở đâu? Được rồi, có một phần của con đường mà các bạn đã bước qua. Có một phần của con đường các bạn vẫn chưa bước. Cái phần của con đường mà các bạn đang bước thì hẳn là ở đâu đó chính giữa, nhưng các bạn không thể xác định nó. Và nó cũng rất tương tự cho ý tưởng về xiềng xích. Cái điểm chính giữa, cái phần của con đường mà các bạn đang bước lên ngay bây giờ. Công, bởi vì công thì luôn luôn hoạt động. Việc bước đi, nó không thực sự là việc đi bộ, mà nó là việc đặt bàn chân xuống. Đâu là cái phần của con đường? Đâu là cái phần chính xác của con đường của thời điểm hiện tại? Đâu là thời điểm hiện tại? Đó là nơi mà dây xích tồn tại. Hiểu không? Tuyệt vời, đúng không? Đâu là dây xích? Ồ, nó gần như là nửa chừng giữa các bạn với cơ thể và tâm trí của các bạn. Vì vậy, ngài Nagarjuna thì kiểu như, hiểu chưa nào? Nửa chừng giữa các bạn với cơ thể và tâm trí của các bạn. Vì vậy, bây giờ hãy học ngôn ngữ ở đây. Nếu các bạn bị xích vào cơ thể và tâm trí của mình, thì các bạn không bị xích. Nếu dây xích là một phần của cơ thể và tâm trí của các bạn, vậy thì dây xích không phải là một phần của các bạn. Làm thế nào lại như vậy? Vậy, nếu các bạn từ bỏ cơ thể và tâm trí của mình, các bạn sẽ không bị xiềng xích nữa. Nếu các bạn đã chết, thì các bạn sẽ không bị xiềng xích nữa. Các bạn sẽ đi đến Niết Bàn.
Nếu dây xích là một phần của cơ thể và tâm trí rối tung của các bạn, vậy thì khi các bạn bỏ lại cơ thể và tâm trí như các bạn vẫn luôn làm, vậy thì các bạn không bị xiềng xích trong một lúc. Vậy thì điểm nào là nơi mà các bạn bị xích? Bây giờ cùng một lập luận, các bạn nói cho tôi biết nó đến từ đâu. Câu hỏi $100. Ôi trời, các bạn đang kiếm thật nhiều tiền hôm nay. Sẵn sàng chưa? Mọi người thì kiểu như... Cái xiềng xích có tồn tại trước khi người đó đã bị xích, đúng không? Bây giờ, cái nào là $100, Gisela? Bạn đưa tôi quay lại một khổ thơ trước trong chuỗi các lớp học này. Cái đó cũng tốt, nhưng chúng ta đang nói trước cái đó. Nhân đây, tên của chương thứ 9 là liệu đã có một cái gì đó trước đó không? Tên của chương thứ 9 là một sự nghiên cứu về việc liệu một cái gì đó đã ở đó trước không? Và nó đề cập đến một trong những giác quan. Đúng rồi, khi các bạn nhìn vào một cái gì đó, vậy con mắt có ở đó không? Có cô gái nhỏ với chiếc kính thiên văn ở đó không? Cô ấy đi ra ngoài và sau đó những ngôi sao ở đó, đúng không? Người nhìn đến trước hay sự nhìn đến trước? Cái nào? Liệu cô gái nhỏ đi ra ngoài với chiếc kính thiên văn và sau đó nhìn vào các ngôi sao, hay nó hoạt động như thế nào? Cô gái nhỏ cùng với chiếc kính thiên văn đi ra khỏi nhà và sau đó nhìn vào những ngôi sao, phải không? Cô ấy phải, bởi vì phải có một chiếc kính thiên văn trước khi có thiên văn học. Nhưng cô ấy không thể, bởi vì cô ấy không phải là một nhà thiên văn học cho đến khi cô ấy nhìn vào những ngôi sao. Vì vậy toàn bộ điều này là không thể. Bây giờ hãy dùng điều đó vào đây. Xiềng xích đã đến trước hay người bị xích đã đến trước? Đúng, các bạn không thể là một người bị xích cho đến khi các bạn bị xích. Nhưng đầu tiên các bạn phải có các dây xích để bị xích. Được rồi, toàn bộ điều đó là một cái gì đó rối tung. Và điểm chính yếu là nếu có rắc rối trong nhà bếp, tìm ra lý do tại sao người chồng lại khó chịu, các bạn phải tìm kiếm những sự lựa chọn khác. Có lẽ tất cả đều đang đến từ các bạn. Được rồi, đó là điểm cuối cùng. Có lẽ tất cả đều đang đến từ các bạn. Có lẽ các bạn tạo ra chiếc kính thiên văn và sau đó các bạn tạo ra cô gái đó. Và các bạn tạo ra thiên văn học. Tất cả đều đến từ các bạn. Nhưng chúng đang không tạo ra nhau ở ngoài kia. Trực, trực, trực. Nó giống như trực, trực, trực. Nhưng nó thực sự là trực, trực, trực. Được rồi, các bạn hiểu rồi chứ? Đó là tất cả. Nếu các bạn nhận biết rõ nó, trực, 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 thì các bạn có thể trì tụng các bài chú của Phật Dược Sư. Nhưng nếu các bạn nghĩ các bạn là trực, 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 các bạn đang gặp rắc rối. Nếu các bạn ở ngoài kia đang trì tụng các bài chú của Phật Dược Sư, thì các bạn sẽ gặp rắc rối. Nếu các bạn nhận biết rõ rằng các bài chú đến từ các bạn, bệnh tật đến từ các bạn, sự chữa lành đến từ các bạn, thì các bạn có thể sử dụng một bài chú. Tuyệt phải không nào? Yeah, chúng ta hãy đi đến khổ thơ tiếp theo nào. Ồ, nhân tiện đây, bức ảnh tiếp theo. Anh chàng đó có bị xích hay không? Chờ đã, không, anh chàng trước đó. Anh chàng này có bị xích không? Không, bởi vì chưa có dây xích. Vì vậy dây xích phải đến trước, đúng không? Đừng bận tâm. Khổ thơ tiếp theo. Được rồi. Điều này rất vi tế. Nó nói, Reshik có nghĩa là tạm thời, trong thời điểm hiện tại. Bây giờ, Reshik, bây giờ, bạn không thể cởi bỏ xiềng xích của mình. Hãy nhìn xem. Nó kiểu như nhìn này. Hãy nhìn xem, bạn không thể cởi bỏ xiềng xích của mình. Tại sao? Trước hết, Ngài giống như vậy. Trước hết, Ngài Nagarjuna. Trước hết, bạn không thể cởi bỏ xiềng xích của mình. Bạn không thể cởi bỏ các xiềng xích này. Bạn không thể không chiến đấu với người chồng của mình. Bạn không thể cởi bỏ các xiềng xích này. Tại sao? Bởi vì bạn nhìn thấy xiềng xích này.
Bạn không thể cởi bỏ xiềng xích này. Tại sao? Bởi vì bạn nghĩ những xiềng xích đó đang đến từ phía này. Sau đó cách bạn nghĩ về các xiềng xích này là dây xích. Hiểu không? Bạn không thể, Ngài chỉ nói, này, hãy để tôi nói với bạn một điều gì đó. Là gì vậy? Bạn không thể cởi bỏ các xiềng xích này. Tại sao? Bởi vì các xiềng xích này đang đến từ phía này. Và việc suy nghĩ chúng đang đến từ phía này là các xiềng xích thật sự. Nó rất hấp dẫn. Việc suy nghĩ các xiềng xích đang đến từ phía này, khi các bạn nhìn vào các xiềng xích, là dây xích thật sự. Và nếu các bạn nhìn vào các xiềng xích, thì sau đó các bạn sẽ bị xiềng xích ngày càng nhiều. Được chứ? Các bạn hiểu chứ? Rất hấp dẫn. Ngay cả khi tôi đã cởi bỏ xiềng xích cho các bạn vẫn sẽ bị xích. Được rồi. Các bạn hiểu rồi chứ? Nếu có một điểm giữa trong việc bước đi của bàn chân trên con đường, giữa việc bị xích và không bị xích, thì sau đó, ở cùng một nơi, sau đó ở một nơi nào đó, một phần của con đường nơi mà các bạn đã ở đó, và một phần của con đường nơi mà các bạn sẽ phải chạm vào. Nếu có một nơi ở giữa việc bị xích và không bị xích có thể chạm vào nhau, thì sau đó các bạn có thể bị xích và không bị xích ở cùng một thời điểm. Điều đó là không thể. Giống như việc các bạn có thể nhìn thấy ngày Nagarjuna. Được rồi, chúng ta có thể tạo ra một vũ điệu, đúng không nào? Một vài kiểu của người Hawaii. Được rồi, khổ thơ tiếp theo. Hãy bắt đầu với hai dòng đầu tiên, bởi vì nó nặng, nó trở nên khó. Nếu tôi không thể, nhưng đó sẽ là... Nếu tôi có thể dừng lại, thì tôi có thể đạt được Niết Bàn. Nirvalampa là gì? Đúng, nếu tôi có thể dừng tiếp nhận những cơ thể và tâm trí mới, đó là Niết Bàn. Các bạn biết chứ? Nếu tôi có thể dừng việc tiếp nhận những cơ thể đầy bệnh ung thư và tâm trí tràn ngập tức giận, đó sẽ là Niết Bàn. Các bạn biết đấy, nếu tôi có thể dừng lại điều đó, tôi muốn tạo ra Niết Bàn của chính tôi. Dark Cure. Tôi muốn tạo ra Niết Bàn của chính tôi. Vậy thì các bạn gặp rắc rối rồi. Bởi vì tôi và của tôi, đó là định nghĩa về sự hiểu sai. Nó là liên kết nào của bánh xe luân hồi? Người mù. Liên kết nào? Số 1, gây ra mọi thứ khác. Phút giây các bạn nói tôi muốn Niết Bàn, thì các bạn gặp rắc rối rồi. Ai là tôi? Tôi là ai? Niết Bàn là gì? Dakhyachai. Dakhyachai có nghĩa là tôi muốn làm cho nó là của tôi. Nhưng, Christina, từ địa chỉ của tôi, trong từ địa chỉ tôi là Atman, cũng có nghĩa là tự tánh. Tự tánh. Khi chúng ta nói Dharma, Anatman, không có tự tánh. Từ địa chỉ tôi trong tiếng Tây Tạng và tiếng Phạn là từ để chỉ sự tự tồn tại. Vì vậy, khi Ngài Nagarjuna nói, này, các bạn muốn làm gì? Con muốn đạt được Niết Bàn. Các bạn muốn làm gì với Niết Bàn? Con muốn làm cho nó là của con. Ồ đúng, sự tự tồn tại, cái của tôi. Đúng, tuyệt, hiểu không? Atman, tôi muốn Atman để sở hữu Niết Bàn. Nhưng Atman không tồn tại, bởi vì Atman có nghĩa là tự tánh. Được rồi. Mong muốn tạo ra Niết Bàn của riêng các bạn thì chỉ là một hình thái cao của sự hiểu sai. Wow! Mong muốn tạo ra Niết Bàn của riêng tôi là liên kết số 1 trong cái bánh xe luân hồi đáng ghét này. Hiển nhiên rồi, được chứ? Tôi muốn thoát khỏi bánh xe luân hồi. Vâng, được rồi. Vậy làm thế nào? Tôi sẽ tạo ra Niết Bàn của riêng tôi. Vâng, tốt. Đó là liên kết đầu tiên trong bánh xe luân hồi. Hiểu chứ? Các bạn nên cười. Tôi không biết điều gì đang xảy ra. Chúng ta hãy nói điều đó một lần nữa.
Tôi muốn thoát khỏi bánh xe luân hồi. Vậy hả, thật không? Các bạn sẽ làm gì? Tôi sẽ tạo ra niết bàn của riêng tôi. Ồ vâng, đó là liên kết đầu tiên trong bánh xe luân hồi. Rất tốt, rất tốt. Được rồi, các bạn hiểu rồi chứ? Thật buồn cười. Điều này là rất khó và các bạn cần Ngài Chonei Lama. Dòng này nói rằng không nơi nào các bạn có thể tạo ra niết bàn. Không nơi nào các bạn có thể kia. Đây là chữ D. Kia với chữ D có nghĩa là tạo ra. Như trái ngược với được sinh ra. Không có D, được sinh ra. Với D, tạo ra. Cách sử dụng nổi tiếng nhất của động từ này là gì? Điều đó gần đúng. Điều đó thật sự đúng. Xem Kei thì sao? Để sinh ra tâm trí, để sinh ra ước nguyện cho sự giác ngộ. Vì vậy, nhưng ở đây, được thôi, câu hỏi $100. Trời ơi, hôm nay các bạn kiếm được nhiều tiền quá. Ngài Chonei Lama nói, từ K ở đây có nghĩa là tạo ra. Các bạn muốn tạo ra niết bàn của mình phải không? Các bạn muốn mang theo. Các bạn muốn tạo ra niết bàn của mình. Ngài nói từ tạo ra, đây là một mật mã cho Tromdop. Trong cặp đó được gọi là Tromdop and Kundep. Đánh giá quá cao. Yeah, $100. Jigme, bạn có thể trả cho Jigme $100 không? Bây giờ Jigme nào nhận tiền và Jigme nào đưa tiền? Và đâu là ranh giới giữa điều đó? Đúng, đánh giá quá cao. Vậy nó có nghĩa gì ở đây? Khi các bạn nói tôi muốn tạo ra niết bàn của tôi, các bạn đang tạo ra một niết bàn giả. Các bạn đang tạo ra một niết bàn tự tồn tại. Khi các bạn nói tôi muốn tạo ra niết bàn của tôi, các bạn đang tạo ra niết bàn. Và sau đó, Ngài Chonei Lama nói, khi Ngài Nagarjuna nói tạo ra ở đây, Ngài ấy có ý là một niết bàn tự tồn tại, hiểu chứ? Được rồi. Có nghĩa là các bạn cũng không thể loại bỏ niết bàn đó. Sawa ở đây, mà trước khi có nghĩa là Ajate, $100. Lái xe. Trời ơi, $100. Lái xe. Trước, Sawa có nghĩa là lái xe, đúng. Sự tồn tại của một thứ, ở đây có nghĩa là Sawa như ánh sáng trong trẻo, Sawa, để loại bỏ. Nếu các bạn cố gắng tạo ra một niết bàn của các bạn mà nó là tự tồn tại, đó cũng sẽ là một niết bàn, luôn luôn là như vậy, và không bao giờ có thể là thật. Các bạn nghĩ niết bàn là gì? Các bạn nghĩ niết bàn là gì? Đó là ai đang hỏi? Chi sĩ. Tôi xin lỗi. Các bạn đang tạo ra một niết bàn. Các bạn nghĩ vòng luân hồi là gì? Các bạn nghĩ sao? Các bạn nghĩ vòng luân hồi là gì? Bây giờ, các bạn muốn biết một điều thất vọng nào đó không? Câu trả lời đang bị thiếu từ cả hai bán khác. Câu trả lời đang bị thiếu từ cả hai bán khác. Thật kinh ngạc. Không một ai đã để ý đến nó trong suốt 370 năm. Được chứ? Tôi không biết chuyện gì đang xảy ra. Tôi không biết họ đang làm gì trong những tu viện đó. Nhưng nó ở trong Tengya. Nó ở trong Nagarjuna, đường nét tồn tại trong bản chạm khắc của Ngài Nagarjuna. Bởi vì Ngài đang trích dẫn khổ thơ ở đây. Vì vậy tôi đã đi và tìm thấy nó ở đó. Cảm ơn trời vì câu lạc bộ Diara. Vì vậy tôi có thể đi tìm nó ở một nơi khác. Từ Ấn Độ. Tôi đã tìm thấy nó từ Ấn Độ. Và dòng đã bị thiếu, toàn bộ dòng đã bị thiếu. Câu trả lời cho câu hỏi, các bạn sẽ nghĩ vòng luân hồi là gì? Và sau đó câu trả lời đã bị sai, câu trả lời đã bị thiếu. Vì vậy đây là câu trả lời. Đây là dark. Đúng, được rồi. Các bạn nghĩ ra cái quái gì trong đầu khi các bạn đang tự hỏi vòng luân hồi là cái quái gì vậy?
Các bạn đã nghĩ ra điều gì khi tôi hỏi các bạn? Chúng ta đang nói về Niết Bàn, phải không? Đó là sự tự do khỏi vòng luân hồi. Nhưng khi tôi hỏi các bạn, vòng luân hồi là cái quái gì? Các bạn bắt đầu lang thang quanh tạc. Một Parisa ngốc nghếch. Các bạn đã đi sai đường trong sự nghiên cứu của mình, hiểu không? Các bạn đã làm một Parisa Stupido. Parisa Stupido. Các bạn đã làm một Parisa ngốc nghếch. Được rồi, hiểu chưa các bạn? Đó là dòng còn thiếu. Bây giờ có lẽ điều đó thật bất lịch sự, và Ngài đã không muốn có điều đó. Hãy nhìn vào bức ảnh ở đây. Nếu các bạn có thể giải thích bức ảnh cho tôi. Đó là một vòng trò chơi roulette. Điểm cốt yếu ở đây là gì? Trong việc theo đuổi Niết Bàn của các bạn, các bạn đang theo đuổi Niết Bàn. Các bạn đang quay bánh xe một lần nữa. Cách các bạn theo đuổi Niết Bàn, quay vòng luân hồi một lần nữa. Đúng, tuyệt, làm tốt lắm. Các bạn đang theo đuổi một Niết Bàn. Vì tôi quay vòng luân hồi một lần nữa. Xin chúc mừng. Các bạn biết không? Việc theo đuổi Niết Bàn của các bạn đang quay vòng luân hồi một lần nữa. Đó là điểm chính yếu ở đây. Và tôi muốn nói, tôi không muốn làm các bạn sợ, nhưng việc trì tụng các bài chú của Phật Dược Sư sai cách sẽ làm cho các bạn bị bệnh. Có thể duy trì sự đau khổ của cơ thể các bạn. Được rồi, tôi không nói các bạn bị ung thư từ việc trì tụng các bài chú của Phật Dược Sư. Tôi đang không nói như thế. Nhưng những gì tôi đang nói là điều đó là có thể khi trì tụng chúng theo một cách hiểu sai. Điều đó dẫn đến bệnh tật kéo dài. Nó sẽ quay vòng luân hồi hơn là dừng bánh xe luân hồi. Điều đó thật nặng nề. Điều đó thật là nặng nề. Chúng ta phải hiểu rằng, để làm cho các bài chú hiệu quả, chúng ta phải bảo vệ sự sống. Nếu không, bài chú sẽ không hiệu quả, và các bạn sẽ chết trong khi các bạn đang trì tụng các bài chú, hiểu không? Được rồi. Đó là một thời điểm tốt. Đúng vậy, thời điểm chán nản để đi. Vâng, câu hỏi. Điều đó có nghĩa là nó tốt hơn không trì tụng bất kỳ bài chú nào cả. Mà... Đó là một câu hỏi hay. Vâng, Gisela, điều đó có phải nghĩa là con nên ngừng trì tụng các bài chú nếu con không hiểu tính không? Không, các bạn nên tiếp tục trì tụng các bài chú. Tại sao? Bởi vì khi các bạn trì tụng các bài chú, các bạn có... Nói chung, các bạn có một chủ đích nền tảng ngọt ngào. Và chủ đích nền tảng ngọt ngào đó sẽ giúp các bạn hiểu về tính không sau này. Vì vậy, nếu các bạn không hiểu làm thế nào bài chú hiệu quả, hãy tiếp tục trì tụng bài chú, bởi vì nó có thể giúp các bạn hiểu cách bài chú hoạt động. Nhưng đừng đi quá chậm để hiểu cách bài chú hoạt động, bởi vì các bạn sẽ chết trước. Thực sự đấy, nghiêm túc đấy, không đùa đâu. Nhưng đúng, bất cứ lúc nào các bạn trì tụng một bài chú, nó là một hạt giống tốt, có lẽ cho một kiếp sống tương lai, nếu các bạn không trì tụng dựa trên tính không cùng một lúc. Vì vậy, hãy trì tụng các bài chú của các bạn trong nửa tiếng. Hãy đi đọc Nagarjuna trong 10 phút. Hãy trở lại với các bài chú của các bạn trong nửa tiếng. Đó là một sự cân bằng tốt. Nhưng đừng bỏ qua Nagarjuna và nói rằng tôi sẽ ngồi cả ngày và trì tụng các bài chú, bởi vì rất có thể các bạn sẽ chết trước khi các bạn có được lợi ích từ các bài chú, hoặc chết trước khi các bạn giúp bất cứ ai. Vì vậy, hãy tiếp tục rắc đường của Ngài Nagarjuna. Và đừng nói rằng nó quá khó đối với tôi, bởi vì vòng luân hồi rất khó, và các bạn đã phải tìm ra nó. Được rồi, làm quen với tiếng Phạn. Yeah, hãy nói về Sansara. Sansara. Này, các bạn hiểu điều đó không? Đúng. Cách phát âm là Samsara. Ghi chú ở dưới cùng là gì? Vui lòng không phát âm nó là Samsara. Đó là một sai lầm về chữ M với một dấu chấm dưới nó. M với một dấu chấm dưới nó không phải là M. Họ chỉ đã không có bất kỳ ký tự nào khác để sử dụng. Tôi xin lỗi. Vì vậy, làm ơn, nó không phải là M. Nó là M với một dấu chấm dưới nó. M với một dấu chấm dưới nó có nghĩa là giống như những người nói tiếng Pháp, như
Bởi vì họ nói giống như thế này mọi lúc. Gisela, thầy phải đến Paris, thầy sẽ có thứ tốt nhất. Các bạn biết không, đó là nói giọng mũi. Vì vậy chữ M với một dấu chấm ở dưới, nó chỉ có nghĩa là Samsara, Samsara. Đừng nói Samsara. Nó đã xảy ra, tôi không biết nữa. Người Anh đã mắc sai lầm này, và nó đã bị mắc kẹt. Mọi người bắt đầu nói Samsara, Samsara. Nghe giống như tên của một chàng trai, phải không? Này, hãy gặp Samsara bạn của tôi. Được rồi. Và nó đặc biệt gây khó chịu cho tôi. Nhân tiện, gần đây một ai đó đã đưa ra một video với hình ảnh của tôi trong đó, và tiếng Phạn đều đã sai chính tả. Xin vui lòng đừng làm điều đó. Nó làm cho tôi phát điên. Vì vậy, nếu các bạn định sử dụng tên của tôi và hình ảnh của tôi, làm ơn hãy để cho tôi kiểm tra nó trước. Và một ai đó khác đã có tiếng Tây Tạng, và tất cả đều đã sai chính tả trong cùng một lúc. Vì vậy, làm ơn, các bạn biết đấy, bởi vì tôi cảm thấy, có lẽ các bạn có thể nhận ra, tôi cảm thấy đam mê về nó. Được rồi, vì vậy, Sri Lanka bị sai chính tả. Các trung tâm yoga Savananda bị sai chính tả, bởi vì họ đã đánh rơi dấu phụ. Họ đã đánh rơi dấu phát âm theo cùng một cách mà những dấu chấm đã bị rơi khỏi chữ M. Vì vậy, đây là ông Sivananda tội nghiệp này, người mà tên của ông ấy bị phát âm sai mãi mãi. Và đất nước nghèo này có cái tên bị phát âm sai mãi mãi. Đó là Sri Lanka, không phải là Sri Lanka. Nhưng dấu chấm đã bị rơi mất. Được rồi, các bạn hiểu rồi chứ? Điều tương tự với Samsara. Được rồi, Gesela, nếu các bạn muốn chọc tức Gesela, các bạn biết làm thế nào. Được rồi, Sam có nghĩa là ở cùng nhau, cùng với. Nhân tiện bản thân nó là Sam. Và sau đó, sir có nghĩa là chảy. Và người châu Âu thì sir cũng. Và nó đã được tìm thấy trong serum, huyết thanh. Và đó là một chất chảy. Và strudel là thú vị, đến từ sir, bởi vì cái hình xoáy của một cuộn quế ngon. Được rồi, và điều đó có nghĩa đối với tiếng Phạn của Sansara không? Vì vậy, strudel và Sansara được kết hợp chặt chẽ với nhau. Nếu các bạn từng có một strudel, hãy đưa nó cho tôi, và tôi có thể chăm sóc nó, bởi vì đó là Sansara cùng gốc. Điều đó kết thúc. Chúng ta hãy ôn lại những gì đã xảy ra. Chúng ta đang cố gắng tìm xem đó là ai mà sẽ đạt được Niết Bàn. Và người đó là ai mà cơ thể và tâm trí của họ bị xiềng xích. Và các bạn phải suy nghĩ về điều đó. Mọi người đều nói, tôi muốn đạt được Niết Bàn. Mọi người nói, tôi muốn thoát khỏi bánh xe luân hồi. Các bạn có để ý những ngôi nhà trong bánh xe luân hồi không? Các bạn có để ý hai người trên chiếc thuyền trong bánh xe luân hồi không? Ai là hai người trên chiếc thuyền trong bánh xe luân hồi? Minh Suk. Đúng, cơ thể và tâm trí. Đó là cơ thể và tâm trí. Khi các bạn thoát khỏi bánh xe luân hồi, các bạn sẽ phải bỏ lại con thuyền phía sau, với cơ thể và tâm trí trong đó. Vậy thì ai còn lại? Có phải các bạn sẽ đi xung quanh mà không có cơ thể và tâm trí? Đây, hãy gặp bạn của tôi. Tôi không thể thấy anh ấy. Vâng, xin lỗi, anh ấy không có một cơ thể. Vâng, anh ấy nghĩ gì về Đảng Dân Chủ và Đảng Cộng Hòa? Vâng, anh ấy không có suy nghĩ, anh ấy không có một tâm trí. Anh đã bỏ lại điều đó trong bánh xe luân hồi. Vậy thì anh ấy ở đâu? Tôi không biết nữa, các bạn phải suy nghĩ về điều đó. Các bạn tiếp tục nói rằng các bạn muốn đi đến Niết Bàn, đó là gì? Tôi muốn vứt bỏ cơ thể này, cơ thể mà sẽ bị ung thư, sớm hay muộn, được chứ? Không quan trọng các bạn uống gì. Và tôi muốn thoát khỏi tâm trí này, cái mà bị rối tung lên bởi sự ghen tị, vân vân và vân vân. Được rồi, chuyện gì xảy ra? Sau khi các bạn thoát khỏi nó, tôi đã không nghĩ về điều đó. Tôi muốn thoát khỏi cái xe buýt này. Sau đó các bạn đang đứng ở giữa sa mạc. Các bạn nói rằng các bạn muốn thoát ra khỏi xe buýt. Phải, nhưng tôi đã không suy nghĩ điều gì sẽ bị bỏ lại. Được rồi, các bạn phải suy nghĩ về điều đó. Được rồi, hẹn gặp lại các bạn trong lớp tiếp theo. Yeah!